Có những lúc trong cuộc đời mình bế tắc lắm em, có những lúc trong cuộc đời mình á, mình không có tự motivate hay là, gọi là, mình không có tự, làm cho mình có dũng khí để đứng lên đi tiếp. Huỳnh Thanh Trúc: Em chào chị Nhi, cho em hỏi là tại sao giới trẻ thất nghiệp nhiều nhưng doanh nghiệp vẫn khó tuyển nhân sự ạ? Em cảm ơn chị. Chị đã từng chia sẻ rất là nhiều cho tụi em là đây là một cái thời điểm mà nếu như em không có tài, em có cái bằng đại học ra, em không có kỹ năng, em không có kinh nghiệm, em không có trải nghiệm đi chăng nữa, không có một công ty nào muốn trả tiền cho em hết á. Bởi vì có quá nhiều những cái bạn trẻ trên thế giới á, người ta giỏi tới độ mà người ta có thể tự học tất cả mọi thứ online và người ta tự xin việc được. Và những cái người đó, chị nói thẳng với em là chị thà tuyển những người như vậy còn hơn là chị tuyển những người học đại học đi ra và họ chưa có một cái kinh nghiệm gì hết. Họ đi vô công ty của chị mà với một cái thái độ là bởi vì tao cầm bằng đại học nên tao ngon hơn mấy đứa còn lại, chị cũng không nhận em. Và so với mặt bằng chung bây giờ đa phần những cái bạn đi ra họ chỉ được học về lý thuyết họ thiếu trải nghiệm, họ cũng thiếu môi trường để được trải nghiệm những cái kiến thức đó để cho họ trưởng thành hơn. Cho nên chị muốn cho tụi em hiểu là lúc nãy chị mới nói đó, thời gian là thời gian. Miễn em còn chần chừ, em không đi tìm cái môi trường để em tập luyện cái kiến thức em học, miễn em chần chừ để mà em nâng cao kỹ năng, tại vì không có một cái công ty nào họ muốn tuyển em vô em ngồi đó người ta đưa lương cho em xong người ta phải dạy em từ đầu. Không có một công ty nào trên thế giới bây giờ người ta muốn làm cái điều đó nữa hết, tại vì họ biết rõ rất mất thời gian của họ. Thay vì đó họ đi tìm những cái người mà đã có kỹ năng rồi, người ta sẵn sàng trả cho những người đó lương cao hơn một chút, nhưng người ta đã có kỹ năng rồi, không cần phải dạy người ta, không cần phải hướng dẫn quá nhiều. Cái tinh thần tự giác làm việc cũng như là cái kỷ luật bản thân của họ đã có. Sao để tìm việc lúc này hả chị Nhi? Công ty em sa thải nhân viên tại em không tìm được việc nào cả, cũng không tìm thấy công ty nào tuyển dụng về chị. Chị nhớ là chị đã cảnh báo trước với tụi em từ mấy tháng về trước, thậm chí mấy năm, tao làm YouTube mấy năm này đó, nói đi nói lại là cái lúc đó thằng Hùng nó chưa có coi video chị Nhi, chắc vậy đó. Chị chỉ muốn nói là có những cái bằng đại học nó không có còn có giá trị nữa. Chị xin lỗi, chị làm cho tụi em buồn bởi vì chị nói sự thật, nhưng mà chị phải nói đó là có những cái tấm bằng đại học mà ở ngoài kia không có một cái công ty nào họ có nhu cầu hết. Tại vì đến cuối cùng em phải cho được một cái kỹ năng, chị lặp lại, em phải có một cái kỹ năng mà có giá trị để công ty trả tiền cho em kỹ năng giá trị, công ty trả tiền cho em để dùng cái kỹ năng của em. Và nếu như ngày hôm nay em nói với chị là em không có những cái kỹ năng gì có giá trị cho xã hội tại thời điểm hiện tại, thì một là em buộc lòng phải dành thời gian đi học lại tiếp. Ví dụ như internet ở Singapore, chị nhìn thấy một cái rõ ràng luôn là chính phủ á, họ bỏ tiền cho những cái người mà già có tuổi luôn á để đi học những cái thứ liên quan đến internet, máy tính. Tại vì họ hiểu được người già họ sắp thất nghiệp ở đây á, họ sợ người dân của họ không có nghề ngỗng á em. Họ phải cho người dân cái mà gọi là, cái này em có thể Google luôn, tiếng Anh nó gọi là skill future của người sinh á. Tức là họ tài trợ riêng cho người sinh, miễn là em là công dân Singapore, em được chính phủ cho tiền để em được tiếp tục học những cái nghề mới mà xã hội cần, mà những công ty mới cần, mà cái thế hệ internet này nó cần. Họ nhìn thấy được cái sự đào thải đó luôn. Và nếu như em đặt cái câu hỏi này cho chị không biết cái bằng của em là gì, chị không biết cái nghề của em là cái gì, nhưng đó chính là cái chung á, em biết chung á, để cho em thức tỉnh, để cho em hiểu được là hình như cái nghề của mình nó có còn tồn tại trên thị trường hay không. Nếu nó không còn nữa thì em buộc lòng em phải nâng cấp, em phải đi học cái kỹ năng bên này, em phải đi học cái thứ mà người ta đang tìm kiếm. Em không thể đi tìm kiếm một cái công việc theo cái hope, tức là hy vọng là nó vẫn còn tồn tại, mong là nó vẫn còn tồn tại, mình nghĩ là nó vẫn còn đâu đó ngoài kia, cho nên mình cứ ngồi chờ chực, sẽ không có ai đi cho em việc. Em cho chị lý do tại sao chị phải tuyển dụng em rồi trả lương cho em với một cái kỹ năng mà trong công ty của chị em chỉ có ngồi không uống nước hiểu không? Có nghĩa là em không làm được một cái gì hết thì làm sao mà người khác trả lương cho em được.
Em muốn hỏi chị là làm cái ngành nghề nào bây giờ người ta đi tìm kiếm và có công việc, coi lại những cái video cũ của chị đã từng nói về cái chủ đề này rất là nhiều, chị nói rất nhiều luôn, chị nhớ chị không có nói 1-2 video mà chị nói rất nhiều, chị lặp đi lặp lại về cái này luôn. Đó là thế giới đang thay đổi và những cái ngành nghề nó còn, những ngành nghề sẽ biến mất, em buộc lòng phải học những cái thứ đó. Học vẫn có nhiều người kêu chị có quá trẻ, đối với chị là vẫn chưa trẻ, miễn là từ bây giờ em đã chấp nhận được làm như hồi nãy mình đã trả lời câu này đó, khi em đang ở trong một cái phòng tối đó, giờ em có chịu mò mẫm để đi ra hay là em chọn ở đó. Có những lúc trong cuộc đời mình bế tắc lắm em, có những lúc trong cuộc đời mình mình không có tự motivate, hay là gọi là mình không có tự làm cho mình có dũng khí để đứng lên đi tiếp. Không có gì sai để mình dựa dẫm vô người khác cho mình cái ngọn đuốc hay là ánh sáng. Chị những cái lúc mà chị từng bế tắc ngày xưa, ngày hôm nay khi chị đã có thể trở thành một cái người lead người khác được là bởi vì chị đã vượt qua được cái khoảng tối đó. Nhưng mà trong cái khoảng tối đó chị có rất là nhiều sự giúp đỡ, cho nên chị hiểu được cái sức mạnh của cái việc là it's okay that you need help sometimes. Nó không sao thôi khi mà đôi khi bạn cần sự giúp đỡ từ người khác, không có gì xấu hổ khi mà mình có những lúc mình cần sự giúp đỡ hết á. Okay, và mạnh dạn lên đặt câu hỏi nhiều vô, hỏi những người xung quanh, thậm chí đi làm những cái công việc mà và đối với chị không thấy một cái công việc gì trên thế giới này là xấu hổ hết á. Ngày mai chị có mất hết tất cả, em biểu chị đi làm bội bàn lại chị cũng làm nữa. Chị không có thấy một cái nghề gì trên thế giới này là xấu hổ hết. Tao chỉ sợ lúc đó không còn nghề bội bàn để làm nữa thôi. Ok, không có nhiều cái nhà hàng ở Sinh á, nhất là chị đi ăn, chị hay thích ăn Hải Đi Lao á. Giờ chị đi Hải Đi Lao không còn nhân viên nữa, mỗi lần mà chị đặt iPad xong là chị đi vô bàn là có cái con robot nó bưng ra cho chị hết rồi. Là thậm chí đến Hải Đi Lao bây giờ mà ngoài còn cái anh múa cái bún đó thôi, cái mì đó thôi, còn lại không còn cái gì nữa. Không còn cái gì nữa trơn, buồn lắm. Đi đâu cũng có mấy con robot. McDonald thì khỏi nói luôn rồi, McDonald còn đúng cái người mà cũng để đồ ăn ra đó cho mình bóc thôi, chứ cũng từ đặt từ ngoài cho tới vô trong robot hết rồi. Singapore nó đi trước Việt Nam chị biết, nhưng mà nếu như Singapore đó có mấy cái này thì Việt Nam mình không sớm thì muộn cũng vậy thôi. Ok, rồi đừng có quên là like, share và subscribe cái kênh của Nhi nếu các bạn coi hết video của Nhi và thích những cái điều Nhi đang làm tiếp tục lan tỏa cho những người khác. Và những các bạn mà muốn học nhiều hơn những cái kiến thức của Nhi song song với cái này, ok, đường link ở dưới mô tả, được chưa? Kết nối với nhau, học với nhau để nhận được nhau nhiều hơn cái cơ hội để mà bạn thay đổi bản thân của bạn, được chưa? Nhi sẽ gặp lại bạn trong những cái livestream kế tiếp. Bye bye.